Ông ơi lấy củ đây hả ông? Đó, củ đó. Ừ. Quẹt té không? Ông ở đây một mình có vẻ buồn nhỉ? Mày xuống một ông thực hiện đi. Sao ông làm muốn thành thức ra? Ông ơi, cá chín rồi vô ăn thôi. Chín rồi hả? Dạ, chín rồi.
rồi ông ơi. Chín rồi, ông rửa tay rồi. Rửa tay rồi. Ăn ông ơi. Ăn đi con ơi. Ăn chén đi ông ơi. Ăn đi ông. Đi. Ăn đi. Con ăn đi. Dạ rồi. Cảm ơn quá ông ơi. Ngon lắm. Cá ngon quá. Dạ. Có cái trường rồi cho chó này. Long hậu là làm sao? Con không biết. Không biết long hậu. Long hậu là lôi họng. Ăn cái này cái xương nó cứng lắm, còn ăn gỡ cái xương cho kỹ không đồ. Người ta ăn cá mà lỡ mất xương cái người ta ăn cá long hậu đó. Dạ. Cái ngon ông ơi. Ngon. Ngon đó, ăn đi. Cũng có tay câu cá chứ. Cá này khó cầu lắm. Chọn đi đâu rồi. Từ từ ăn. Có long hậu nha. Có cái đó để vô là nghe nó lặt. Để cao chứ, quên.
Để ở về ngủ. Chắc chắn mưa quá. Mưa gió vẫn mưa. Khỏe. Đạp cái chân cho bạn. Giờ. Căng này. Wow.
nơi mà không sửa rồi qua củi đây mưa ơi, củi chuyện củi là bó tay. Củi này vậy chứ nó chắc lắm. Giờ còn cái cây lớn kìa, cái cây đó là cây thuốc á, cây thuốc á. Giờ ấy rồi nghỉ chút rồi bầm nhỏ nó ra, dẹp nhỏ nó ra, rồi giờ nó ấy là rồi cắt làm thuốc. Cây đó hay lắm á, họ không biết rồi chặt xuống rồi đốt cháy lem lem uổng ghê. Mấy cây kia đã để quên sách chậm cái mất. Cây đó hay lắm, hồi trồng nó kiếm nó không ra, khó kiếm lắm. Ở đâu nó lọt lên cây. Chắc lột nó ra rửa đi, rửa sao mình ấy. Sao cặn là mình đem ra mình dùng. Quý lắm, hầu kiếm không ra, mấy rồi ạ. Dạ, được ạ.
rong lắm đầy hết.
Mình thấy nó rồi. Dạo lấy mọi nó